Ok, hôm nay trong bài học này Ngân sẽ hướng dẫn các bạn hơn về tông giọng, tones, okay? So tone is very important in business communication because if you don't get it right, you might sound rude or unprofessional. Tone is made up of formal or informal or how direct or indirect you are. Trong business communication, khi mà bạn giao tiếp tiếng Anh khi đi làm đó, ngoài cái từ vựng này và cái ngữ pháp mà các bạn sử dụng, bạn cần để ý thêm là cái sắc thái của từ, cái tính trịnh trọng của nó, cũng như là cái tính thân mật, suồng sã của nó như thế nào. Nếu mà mình không cẩn thận thì mình có thể dễ gây ấn tượng là mất chuyên nghiệp, không được chuyên nghiệp lắm, hoặc là mình thô lỗ luôn ha, hoặc là mình sẽ tỏ ra mình hơi xa cách. Trong khi người ta đang muốn là kết nối với bạn, nhưng mà bạn sử dụng cái từ ngữ không phù hợp thì nó lại gây xa cách. Cho nên bên cạnh từ vựng ngữ pháp thì chúng ta phải để ý một thêm nữa là tone, và đặc biệt là khi bạn đi làm nha. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn làm sao để mình phân biệt được, distinguish between văn phong formal và văn phong informal. Đôi khi đây là cái phần mà các bạn có thể là chưa nghe bao giờ, cho nên là hy vọng là nó sẽ giúp ích được cho các bạn một xíu khi mình tiếp cận về cái chủ đề này ha. Và ngôn ngữ direct và ngôn ngữ indirect, ngôn ngữ trực tiếp và ngôn ngữ gián tiếp hơn. Và làm sao để chúng ta chọn cái tông phù hợp, choose the appropriate tone based on the relationship, dựa vào cái mối quan hệ của mình với người đó cũng như là cái context. So let's start looking at the formality. To help us decide how formal to be, we have to ask ourselves the question, who am I writing to? Để mà quyết định được cái tính formal, tức là tính trịnh trọng của bạn tới đâu ha, thì mình sẽ phải đặt câu hỏi cho bản thân, đó là bạn đang viết cho ai ha. Ví dụ mình đang viết cho sếp, mình đang viết cho đồng nghiệp, hay mình viết cho người mới quen, người quen thân rồi, thì cái cách viết của mình sẽ khác, cái cách nói chuyện của mình sẽ khác, đúng không ạ? Và trong tiếng Anh ha, chúng ta sẽ chia ra làm 3 cái nấc, đó là formal, neutral and informal, sorry. So as long as you choose somewhere that is appropriate for the situation, you should be okay. Và nếu mà các bạn chọn được cái tông phù hợp trong cái ngữ cảnh đó thì bạn sẽ hoàn toàn ổn thôi. Và Ngân giới thiệu sơ lược cho các bạn như thế nào là formal, neutral và cũng như informal ha. So if you say good morning, how do you do? It sounds a bit formal. How about hey, hello, how are you? Thì nó sẽ hơi neutral hơn một chút xíu, tức là nó hơi là mang tính chuyên nghiệp một chút, nhưng mà nó cũng hơi thân mật một chút. Và nếu như bạn quen thân với người đó, hi, how's it going? Hey, what's up? Đó, giống như trong tiếng Việt chúng ta có xin chào, chào nha, và chúng ta có ê, giống như vậy đó các bạn ha. Cho nên cái tông, cái sắc thái cùng là cái lời chào, nhưng mà cái tông sắc thái nó sẽ hơi khác nhau một chút xíu. Okay, think about these situations where you are writing or speaking to someone. Would you be more formal or more informal or just neutral? Okay, so the first situation, you're writing to someone that you have never met. Rồi, trong trường hợp này các bạn sẽ chọn cho Ngân cái tính formal hay là informal đây? Khi mà bạn viết cho ai đó mà bạn chưa bao giờ gặp. Tốt nhất các bạn nên formal trong trường hợp này ha. It's probably better to use a little more formal language in this situation. Bởi vì mình đâu có biết người ta đâu. Lỡ như mình suồng sã quá thì nó rất là bất lịch sự, rất là vô duyên các bạn. Next, you're writing to a colleague. Mình đang viết cho một đồng nghiệp. Maybe your colleague would expect informal language. Đồng nghiệp của mình sẽ mong đợi mình sẽ viết một cái gì đó nó thân mật, nó suôn sẻ và nó gần gũi hơn. If you use formal language, your colleague might think that you are making a joke, or maybe you are upset. Và nếu mà mình sử dụng văn phong formal thì sao ạ? Thời đồng nghiệp mình nghĩ là mình đang đùa đó, hoặc là mình đang nói một cái chuyện gì đó nghiêm túc và mình đang giận họ. So next one, nếu mà mình đang viết cho CEO thì sao các bạn? You are writing to the CEO of your large company. So if you know the CEO well, you could be informal. But if you don't know him, you should be formal. Nếu mà mình biết cái người CEO đó, mình quen thân với ông ấy hoặc là cô ấy, thì mình cứ viết informal thôi. Gần gũi một chút xíu, tại vì mình có mối quan hệ trước đó rồi. Còn nếu mà bạn không biết ha, mà bạn không có quen thân thì bạn nên viết formal, trịnh trọng một chút xíu. Next one, rồi team leader, cái người sếp của các bạn nè, cái người trưởng nhóm của các bạn đây. So even though this person is the leader of the team, the distance, cái khoảng cách between you and him or her
It's not great. Cái khoảng cách mà về cái mối quan hệ của mình với người đó maybe là cũng không quá là lớn các bạn, cho nên là trong cái văn hóa của Mỹ á, thì họ sẽ dùng hơi informal chút xíu để gần gũi, để tạo mối quan hệ tốt hơn ha. Các bạn có thể nhớ như thế này, formal để các bạn có thể tạo một cái ấn tượng tốt, để trịnh trọng. Còn informal là cái mà bạn sẽ dùng để khi mà bạn rút ngắn được cái khoảng cách về cái mối quan hệ với người ta rồi, mình có thể giỡn hớt cái này nọ kia với người ta. Okay, next. You're writing to someone you met at a business event last month. More formal, more informal, or neutral? Neutral is best here. You don't want to be formal because it might seem unfriendly. On the other hand, you don't want to be too informal because it might seem unprofessional, especially to someone you don't know very well. Rồi, ở đây các bạn có thể chọn văn phong ở giữa ha, là neutral nha. Bởi vì sao? Nếu mà viết too formal thì nó sẽ rất là unfriendly các bạn. Tức là bạn tạo một cái không khí nó quá là trịnh trọng đó. Nhưng mà nếu mà bạn informal quá thì nó lại quá là thân mật suôn sẻ, trong khi mà bạn không có quen thân với người ta thì nó có thể là thiếu chuyên nghiệp ha. Cho nên maybe ở giữa là ok nhất, neutral. So you know the relationship between the writer and the reader help us understand and decide whether to be formal or informal, right? But how do we make our writing formal or informal? Or even our communication in general. Chúng ta đã biết được là cái mối quan hệ của mình với người đó sẽ giúp mình là hiểu được và cũng như là quyết định cái tính formal của mình tới đâu khi mình nói chuyện với họ. Nhưng làm sao để mình có thể biến cái communication, tức là cái sự giao tiếp của mình cũng như là cái ngôn ngữ viết, ngôn ngữ nói của mình trở nên formal và informal hơn. Xin mời các bạn làm cho một cái task nhỏ ha. You're gonna read these following emails and decide which one is formal and which one is neutral and which is informal. Đọc giúp Ngân 3 email, xác định cái nào là formal, cái nào neutral ở giữa và cái nào sẽ là informal. Okay, you can pause the video if you like. Alright, đáp án A is formal, neutral and informal. So what helped you decide? Cái gì đã giúp bạn quyết định được cái nào là formal vậy mọi người? You probably looked at how the words were different, right? Mình đã nhìn thấy là cái ngôn ngữ, cái cách dùng từ nó hơi khác đúng không? Và cái grammar nó cũng hơi khác nữa. So that is one way we can change the formality. So if you want to change the formality, you change the vocabulary. Now let's look at some examples. Which word seems more formal? Regarding or about? In the first example, regarding, very good. So about is a very common word in English. Regarding is less common, but it can mean about too, but it's more formal. About là một cái từ rất là phổ biến mà ai cũng biết hết. Hai từ này cùng nghĩa các bạn ha, đều là về một cái gì đó, liên quan một cái gì đó. Tuy nhiên regarding nó sẽ formal hơn. And next one, provide and give. Provide, very good. So English has a large vocabulary and we often have more than one word with a similar meaning. Tiếng Anh thì nó có rất là nhiều cái từ các bạn ơi, và chúng ta thường có hơn một từ diễn tả cùng một cái nghĩa đó ha, maybe từ 2, 3, 4 từ gì đó. Và cái sự khác nhau đôi khi nó sẽ nằm ở sắc thái của từ thôi. Đó là cái tính formal hoặc là cái tính informal của nó, trịnh trọng hay không trịnh trọng. Rồi, and nếu mà các bạn để ý hơn á, thì những cái từ nào mà nó gốc Pháp thì nó sẽ trịnh trọng hơn là những cái từ gốc Latin hay là gốc của Đức ha. Và tiếp theo, which is the least formal here? Issues, things or stuff? That is stuff. Very good. How to sound more formal? So you're gonna use verb instead of phrasal verbs. Avoid using guess too much. Write in full, don't use contractions. And avoid abbreviations. Chúng ta sẽ tránh sử dụng phrasal verbs nha các bạn. Phrasal verb là gì? Lát Ngân giải thích. Và avoid using guess, tránh những sự sử dụng từ get quá nhiều. Và viết đầy đủ, write in full, không sử dụng viết tắt ha. Và cũng như là những cái viết tắt. Rồi. Ok, cho bạn nào còn nhớ thì phrasal verb là những cái từ như thế này.
Đặc điểm của phrasal verb là gì các bạn? Đó là những từ sẽ đi chung với một giới từ, một động từ đi chung với một giới từ ha. Và đa phần các bạn rất là khó đoán được cái nghĩa. Ví dụ như chúng ta sẽ có get across, get along, get away, get by, get down, get in, get off, get on, và cái nghĩa của nó sẽ hơi khác nhau một chút xíu. Cho nên nếu như các bạn muốn viết văn phong mà nó thân mật thì các bạn có thể sử dụng talk about, work on, ask for, look into. Tuy nhiên mình muốn formal hơn, mình đã viết một cái gì đó chuyên nghiệp và trịnh trọng thì mình sẽ dùng discuss, improve, request, investigate, determine, address, postpone. Ok, so các bạn có thể ghi chú lại những cái từ này, những cái common words để các bạn có thể sử dụng ha. Từ đầu tiên, bàn luận nè, improve, cải thiện, request, yêu cầu, investigate là mình điều tra để mình xem xét lại, determine là xác định ha, hoặc là tìm ra, address trong trường hợp này nó sẽ bằng với gần như take care of, có nghĩa là bạn sẽ xử lý một cái vấn đề nào đó, và put off nó sẽ bằng với postpone là trì hoãn. Rồi ngoài ra cái từ get là cái từ overuse, tức là nó bị được sử dụng rất là nhiều các bạn, và dùng quá mức á, và các bạn nên sử dụng là cái ngữ cảnh thông thường thôi khi mà mình nói chuyện. Còn nếu như trong văn phong mà các bạn đang viết hoặc là bạn đang cần formal trịnh trọng ha, thì bạn nên sử dụng những cái từ khác để thay thế. Ví dụ I don't get it, tôi không nhận được nó, hoặc là tôi không hiểu nó, I don't understand. Hoặc là I don't buy it. Đôi khi chữ get nó có thể bằng với chữ buy nữa mọi người. Và trong tiếng Anh á, có những cái từ rất là đơn giản nha, tuy nhiên nó sẽ có rất là nhiều nghĩa. Ví dụ như từ get ở đây và cũng như từ take. Và các bạn có thể thử sau video này các bạn vào từ điển, các bạn search thử cái từ get hoặc là từ take, bạn kéo xuống một loạt quá trời nghĩa luôn. Và thật ra mình không cần phải học hết tất cả các nghĩa, mà là các bạn đụng tới đâu các bạn quay trở lại, rồi mình search nghĩa, rồi mình nhớ cái cách, mình luyện tập cái cách sử dụng, xong rồi sau này mình lại tiếp tục tương tác với tiếng Anh, rồi mình lại gặp cái từ vựng mới, xong mình lại quay trở lại, mình lại học thêm một nghĩa nữa. Cho nên học như vậy các bạn sẽ học tiếng Anh thực chiến và nó gần gũi với cái đời sống của mình, chứ không mình không học lý thuyết suông. Bởi vì các bạn nhớ hết những cái nghĩa đó mà mình không xài hết thì qua thời gian nó cũng sẽ biến mất thôi. Ok, so writing full. Tiếp theo các bạn sẽ cần phải viết đầy đủ ha. Ví dụ informal, các bạn có thể great if you could tell us. Neutral, thêm chữ ít vô, nhưng mà vẫn viết tắt ha. Và formal sẽ viết rõ chữ would ra, và tương tự với cái ví dụ tiếp theo. About, I'm writing about, và I am writing about. So mình có thể biến những cái này formal hay neutral hay là informal tùy theo cái ý của mình. Cho nên các bạn sẽ lưu ý cái phần này nha. Alright, now thêm một số abbreviations. Đối với informal các bạn cứ viết như thế này cũng được. Còn neutral các bạn sẽ viết rõ ra hơn xíu, và formal các bạn phải đổi văn phong nha. Ví dụ as soon as possible, maybe formal người ta sẽ phải sử dụng at your earliest convenience, ở cái thời điểm mà bạn thuận tiện nhất. By the way sẽ sử dụng addition or furthermore, hay là for your information thì người ta có thể giữ ha. Và thanks như thế này sẽ đổi thành thank you, hoặc là many thanks sẽ trở thành I greatly appreciate. Chỗ này các bạn có vẻ như thấy không rõ, maybe Ngân sẽ viết nó ra và spell it out ha. Ok, A P P E R E, sorry, R E. Okay, maybe I'm gonna write it out again. Alright, sorry for my bad handwriting, sorry. A P P R E C A T E. Chúng ta có appreciate, appreciate các bạn, appreciate. I really appreciate it. For example. Now, we decide how formal to be based on một lần nữa, recipient, cái người nhận là ai, và cái mối quan hệ của bạn với người đó. Và thứ hai là các bạn có thể nhớ rằng nếu bạn đổi cái từ vựng, nó sẽ đổi cái tính formal ha. You change the vocabulary, you're gonna change the formality. So, summarize lại thì các bạn có thể nhìn ở bảng này. Nếu như những cái từ nào có gốc Pháp nó sẽ formal hơn những cái từ có gốc Đức và những gốc Latin còn lại. Formal thì sử dụng một từ vựng thay vì sử dụng phrasal verb 2 từ.
và sao bạn phải viết cụ thể ra complete words, và neutral cũng tương đối là complete words đấy, và tránh abbreviation cũng như là contractions, và complete sentence. Và informal các bạn có thể omit, có nghĩa là bạn có thể lược bỏ bớt. Right, now practice quiz một chút xíu. Formal or informal? Request or ask for? Which one is more formal? That's right. Request. Yêu cầu các bạn ha. Cả hai cái này đều là yêu cầu cả. Cheers or thank you. Informal nha. Lúc này mình sẽ chọn informal nha mọi người. Cheers. Cái này hay dùng để kết email nha mọi người. Và cái này nó cheers hay dùng cho người anh. Cho giọng anh. Cheers. And neutral. Don't, very good. Do not nó sẽ xài trong formal hơn. Và nếu mà các bạn để ý đó, những cái bảng mà người ta để ở trên tường này kia, người ta sẽ ghi chữ do not smoke, do not này kia. Tại sao lúc này người ta lại dùng formal và do not các bạn? Bởi vì người ta đang viết cho tất cả mọi người và mình đâu có biết là ai đang đọc cái này đâu, đúng không ạ? Cho nên mình nên formal một xíu ha. Và tương tự khi mà bạn muốn nói chuyện với ai đó và bạn đang muốn cái tông của tôi đang formal và tôi đang nói chuyện nghiêm túc và bạn là cái người mà tôi trân trọng các thứ, thì bạn sẽ dùng do not hoặc là do gì đó ha. So cho nên mình sẽ để ý cái này. Now, next one. Best or sincerely? Sincerely is more formal, và đặc biệt là khi bạn kết email ha. Best nó sẽ neutral hơn một xíu đối với văn phòng best. Rồi. Đi cà phê không? Bạn có muốn đi cà phê không? Chính xác. Informal hơn sẽ là want to go for a coffee? Want to go? Và mình bỏ đi do you. Next one. Which is more formal? Nhớ phần này không? Mình sẽ avoid get. Mình sẽ chọn thẳng cái từ ha, receive các bạn. Now, next one. Mình chọn informal nha bà con. By the way, ở trên BTW, chính xác. And neutral. Neutral. Very good. I wanted to ask about. Ở đây chúng ta có từ ask about, nó sẽ bằng với inquire about các bạn. Inquire nó sẽ formal hơn. Và tương tự I am writing. So now you know that to decide how formal you should be, you should ask a question. Who am I writing to? Và bây giờ các bạn đã biết là để xác định cái ngữ điệu, cái tông của mình khi mà mình nói chuyện với người khác đó, nó sẽ dựa vào cái việc là bạn đang viết cho ai. Mình phải xác định là cái người mình đang giao tiếp là ai ha. Và hy vọng là cái bài học này đã giúp cho các bạn gọi là hiểu thêm một xíu về cái ngữ điệu, cái sắc thái của từ khi mà bạn chọn trong business communication. Và bài học tiếp theo sẽ về cái tính trực tiếp và không trực tiếp, directness, và nó cũng rất là hay. Và xin chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn lần sau. Okay, thank you so much for watching my video and goodbye.